Nếu chùa Hà là nơi cầu duyên, phủ Tây Hồ là nơi cầu tài cầu danh, thì Bia Bà được bà con nhân dân cho là nơi cầu lộc nổi tiếng đất Hà Thành. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh du lịch khám phá 365. Hiện nay thì mình đang đứng ở trước cổng đình La Khê, hay người ta thường gọi là đền Bia Bà. Giờ thì hãy cùng mình để vào tìm hiểu về lịch sử của khu di tích này nhé. Khi đến với Bia Bà là cụm di tích tâm linh của làng La Khê, bao gồm đình La Khê, đền Bia Bà và chùa Diên Khánh. Và cũng theo tín ngưỡng dân gian, chúng ta thì lên hành lễ ở các bức tượng Phật cổ và Tam Bảo trước, sau đó rồi mới đến các vị thánh và các tín ngưỡng khác. Giờ thì đoàn chúng ta sẽ vào lễ tại chùa Diên Khánh trước, rồi mới sang đình và đền sau. Giới thiệu về chùa Diên Khánh. Chùa La Khê, Diên Khánh Tự, nghĩa là phúc lộc lâu dài, là một ngôi chùa cổ được xây dựng từ thời Lý, khoảng thế kỷ thứ 11, khi Phật giáo hưng thịnh và được coi là quốc giáo. Các tư liệu lịch sử cho biết ngôi chùa đã được sửa chữa, tôn tạo nhiều lần. Đặc biệt dưới thời Nguyễn từng có một đợt đại trùng tu vào năm Thịnh Trị thứ 5, Ất Tỵ 1845. Chùa được Bộ Văn hóa và Thông tin xếp hạng di tích lịch sử văn hóa quốc gia theo quyết định số 100 ngày 21 tháng 1 năm 1989. Năm 2009, ngôi chùa được quy hoạch và tôn tạo khang trang trong quần thể di tích cùng với đình làng La Khê và đền Bia Bà. Tiền đường rộng 7 gian, xây 2 tầng 8 mái, có kiến trúc kiểu chồng giường con nhị, kết nối với tòa Thiên Hương và Thượng Điện theo hình chữ công. Hai bên chính điện có các gian thờ tượng Đức Ông và Thánh Hiền, hai pho tượng hộ pháp Trừng Ác và Kiến Thiện đứng gác ở lối tòa Thiên Hương. Trách mé bên trái sau tiền đường là một gian nhà rộng gần 30 m với điện thờ Tam Tòa Thánh Mẫu, quay mặt về hướng Tây, áp lưng vào Thượng Điện. Phật điện gồm nhiều cửa lớp, cửa võng hoành phi câu đối, và trên các bậc lát gỗ quý có bài trí đầy đủ hệ thống tượng Phật giáo theo hệ phái Bắc Tông. Hiện nay trong chùa Diên Khánh vẫn giữ được nhiều di vật có giá trị lịch sử nghệ thuật, nhất là các tác phẩm điêu khắc từ thời Trần, Lê. Riêng tại chính điện, đáng chú ý là pho tượng A Di Đà đạo tác bằng gỗ phát quang, tượng Quan Thế Âm Bồ Tát tòa sơn thị giải làm gỗ sơn đen, và tòa Cửu Long thiếp vàng. Đặc biệt có tượng Đức Giáo Bổn Sư tạc bằng đá khối, một tác phẩm có giá trị cao, tương truyền được tạc từ thời Lý. Pho tượng này kế thừa phong cách nghệ thuật của Ấn Độ thời Trung Cổ và hiện đại, được nhiều chuyên gia xếp hạng thứ hai chỉ sau tác phẩm tương tự đặt ở Bắc Kinh. Ngoài ra, trong chùa còn có cụm bia đá khắc từ thời Lê, một quả chuông đồng đúc năm Cảnh Thịnh thứ hai dưới triều Tây Sơn, cùng với bài minh soạn bởi tiến sĩ Ngô Trọng Khuê, từng giữ chức thượng thư thời Lê Trịnh. Sau khi lễ ở chùa Diên Khánh xong, giờ chúng ta sẽ di chuyển sang đình La Khê và Bia Bà. Đi qua cổng tam quan thì phía chính diện đây chính là đình La Khê. Đình làng La Khê được xây dựng từ đầu thế kỷ thứ 17 và đại trùng tu vào thế kỷ thứ 18.
Trong cung cấm có thờ nhị vị thành hoàng, hắc diện đại vương và thiên tiên bảo hoa công chúa. Tương truyền là hai vị thần đã giúp dân trừ ác và đào ngòi nối sông Nhuệ với sông Đáy ở làng Vạn Phúc để vùng đất này trở nên trù phú. Hiện tại đình Na Khê được lưu giữ khá nhiều di vật quý, trong đó có những di vật có giá trị được tạo tác công phu tỉ mỉ như án giang, hương án, kiều, hoành phi, câu đối, long ngài, bài vị. Trong đình, tòa trong cung có hai cỗ long ngai, bài vị của Đức Ông và Đức Bà. Ngoài ra còn có tấm bia thờ 10 vị tổ sư nghề dệt the. Đình đã được các triều vua từ thời Lê đến thời Nguyễn ban cho 28 đạo sắc phong. Nhà Nguyễn đã ban 10 vị tổ nghề the làm Dực Bảo Tôn Thần. Đình La Khê đã được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật năm 1998. Đây là bia ghi dấu sự kiện địa điểm xét xử đầu tiên của Tòa án Nhân dân tại Bắc Bộ, tại cụm di tích bia La Khê và ngay sát đền thờ Đức Thánh Bà. Việc đặt bia ghi dấu địa điểm xét xử đầu tiên của Tòa án Nhân dân tại Bắc Bộ tại cụm di tích đình chùa Bia Bà La Khê là nơi để cán bộ ngành tòa án ôn lại lịch sử trong các ngày lễ trọng đại, đồng thời cũng làm gia tăng sức hấp dẫn của điểm du lịch văn hóa tín ngưỡng nơi này. Bên trái đây chính là đền Bia Bà. La Khê nổi tiếng với địa chỉ tín ngưỡng dân gian bia Đức Thánh Bà, nơi thờ bà Trần Thị Hiền, con gái cụ đô lực sĩ Dũng Quận Công Trần Chân. Bà là đệ nhị vương phi, vợ của vua Mạc Đăng Doanh. Bà ở cạnh vua Mạc Thái Tông 12 năm, tới năm 28 tuổi. Do bị hậu sản khi sinh vị hoàng tử đầu lòng và là vị hoàng tử thứ 5 trong triều, bà về quê an dưỡng. Năm Canh Tuất năm 1538, bà đã yên nghỉ vĩnh hằng tại cánh đồng vang, nơi mảnh đất quê hương. Bà đã có công đóng góp không nhỏ trong việc sắp xếp hậu cung và được vua Mạc Đăng Doanh ca ngợi trong văn bia tại Bia Bà. Ôi, đức tính điềm tĩnh thận trọng, thư thái nhàn nhã của bà Phi đã giúp bà cần kiệm thu xếp ổn thỏa mọi việc trong nhà, cho dù những người được tán thán trong kinh thi kinh dịch cũng không thể hơn thế được. Bà đáng nhẽ phải được hưởng phúc khánh nhiều vô cùng, song không hiểu sao đã sớm quy tiên, thật đáng thương thay. Bà Phi có nhiều đức hạnh cao đẹp vậy, sao chẳng đem khắc vào bia đá để lưu truyền bất hủ ư? Các nhà nghiên cứu lịch sử hiện đại cho rằng vì bà Trần Thị Hiền có công trong việc thu vén tài chính, khéo lo sắp đặt hậu cung, lại giúp đỡ mở mang nghề dệt quê nhà, thương những người nghèo khó, đóng góp không nhỏ trong việc tề gia trị quốc bình thiên hạ của vua Mạc Đăng Doanh. Trước khi mất, bà trao lại toàn bộ ruộng vườn tài sản cho nhân dân. Sau khi mất, bà lại nhiều lần hiển linh, hiển thánh, thể hiện oai nghiêm, nên từ đời này sang đời khác trải qua hơn 550 năm. Nơi thờ phụng
của bà được nhân dân quanh vùng sùng kính, nghi lễ trang nghiêm. Nhớ ơn công đức của bà, nhân dân đã lập đền thờ bà tại cổng làng. Năm 1982, dân làng La Khê đã rước tấm bia về khu di tích La Khê để thờ phụng. Khi đến dâng hương, mâm sắm lễ tùy tâm từng người, nhưng chủ yếu là các lễ chay như hương, hoa, bánh, quả chín, trầu cau và một ít tiền lẻ. Lễ hội Bia Bà thì được diễn ra vào 3 ngày 14, 15, 16 tháng Giêng hàng năm. Cũng xin được kết thúc video tại đây. Nếu thấy hay và hữu ích, hãy like và chia sẻ với bạn bè để mọi người cùng được biết. Có chỗ nào chưa đúng, xin mọi người hãy comment để video sau của chúng tôi được hoàn thiện hơn. Xin chân thành cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.